Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu người đồng hành quen thuộc với tôi trong bản tin hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, xin được chào anh Hoàng ạ. Vâng, chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Sau đây, mời quý vị cùng đến với một số thông tin chính trong tuần vừa rồi. Chỉ số sản xuất công nghiệp tháng 8 ước giảm hơn 4% so với tháng 7 và giảm hơn 7% so với cùng kỳ năm trước do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp và nhiều địa phương phải giãn cách xã hội. Ngân hàng Nhà nước chính thức sửa thông tư 01, kéo dài thời gian cơ cấu nợ thêm 6 tháng. Tín dụng 8 tháng ước tăng khoảng 7,4% so với cuối năm trước và tăng 0,74% so với tháng trước. Tăng trưởng tháng 9 dự kiến sẽ vẫn chậm và Ngân hàng Nhà nước dự kiến kịch bản hồi phục từ tháng 10. Thành phố Hồ Chí Minh dần nới lỏng giãn cách xã hội, cho phép dịch vụ ăn uống, cơ sở bưu chính, viễn thông, thiết bị tin học văn phòng, thiết bị dụng cụ học tập được phép hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày theo hình thức bán hàng mang đi. Quý vị thân mến, trong tuần qua có một thông tin rất đáng chú ý là việc Ngân hàng Nhà nước chính thức kéo dài thời gian cơ cấu nợ thêm 6 tháng. Vậy không biết anh Hoàng có đánh giá gì về thông tin này không ạ? Vâng, thì cái thông tư mới này nó có một điểm khác cơ bản so với cả thông tư cũ. Đó là cho phép các ngân hàng và các tổ chức tín dụng được kéo dài thời gian cơ cấu nợ đến giữa năm 2022 thay vì là tháng 12 năm 2021 như trước. Như vậy thì nếu như khách hàng không thể trả được nợ trong khoảng thời gian này, tức là đến giữa năm 2022 ấy, thì vẫn chưa được tính là nợ xấu. Và như vậy thì các ngân hàng vẫn chưa phải trích lập dự phòng cho các cái khoản nợ này. Dạ vâng, vậy theo anh thì thông tư này có tác động như thế nào đến thị trường chứng khoán trong thời gian tới ạ? Vâng, thì cá nhân chúng tôi đánh giá là thông tư này nó cũng không có nhiều tác động đến thị trường chứng khoán trong dài hạn. Bởi vì thực chất bản chất của nó chỉ là trì hoãn việc trích lập nợ xấu sang tương lai mà thôi. Còn bản chất thì khách hàng vẫn là không trả được nợ cho các ngân hàng và các tổ chức tín dụng ở thời điểm hiện tại. Và bản chất của thông tư này tức là Ngân hàng Nhà nước muốn cho khách hàng có thêm một thời hạn là 6 tháng để có thể trả được nợ cho các ngân hàng và các tổ chức tín dụng. Dạ vâng, vậy có nghĩa là bài toán chính mà chúng ta cần phải đánh giá lúc này đó là sau khoảng thời gian 6 tháng thì khách hàng có thể trả được nợ hay không? Anh nghĩ sao về vấn đề này ạ? Thực ra thì chúng tôi nghĩ rằng thời điểm tại là khó, bởi vì là hiện tại thì cũng đã là giữa tháng 9 rồi. Và cứ cho là trường hợp tốt nhất là trong vòng khoảng tầm 2 tháng hoặc hơn 2 tháng nữa thành phố Hồ Chí Minh có thể xóa bỏ hoàn toàn các biện pháp giãn cách xã hội như hiện tại thì cũng đã hết năm nay rồi. Và cho dù đến thời điểm đó mà khi mà người dân được buôn bán trở lại thì cũng tồn tại hai vấn đề mà chúng tôi cho rằng rất là đáng quan tâm. Thứ nhất là khi mà giãn cách xã hội được xóa bỏ hoàn toàn thì rất nhiều khả năng là Covid sẽ lại tăng trở lại. Và như vậy thì không biết rằng các cái biện pháp tiếp theo của chính phủ sẽ là như thế nào để tiếp tục phòng chống Covid-19. Và điểm thứ hai là thông thường sau cái quãng thời gian mở cửa trở lại thì ít nhất doanh nghiệp cũng cần một khoảng thời gian là ít nhất là khoảng 6 tháng thì mới có thể có lãi được. Và như vậy thì cũng phải đến tầm giữa năm 2022 các doanh nghiệp đa phần mới có thể có lãi. Và như vậy thì chúng tôi nghĩ rằng các doanh nghiệp sẽ không có đủ thời gian để mà trả lãi được cho trả nợ xấu, xả nợ được cho các ngân hàng và các tổ chức tín dụng. Nói chung là Covid-19 thì đang khiến cho rất nhiều doanh nghiệp đang phải chịu ảnh hưởng rất là nặng nề. Và việc nợ xấu của ngành ngân hàng trong thời gian tới tăng lên có lẽ là điều cũng không thể tránh khỏi. Việc Ngân hàng Nhà nước tăng cái thời hạn để mà trích lập nợ xấu thêm 6 tháng có lẽ cũng chỉ là cái biện pháp tình thế trong lúc này mà thôi. Dạ vâng, mặc dù vậy thì với cách xử lý này, khách hàng cũng sẽ phần nào giảm được áp lực trước mắt đúng không ạ? Chúng ta hãy cùng hy vọng tình hình dịch bệnh sẽ sớm khả quan hơn để người dân, khách hàng và doanh nghiệp có thể sớm khắc phục khó khăn, khôi phục sản xuất và kinh doanh hiệu quả. Và tiếp theo sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết qua về thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thì thị trường chứng khoán tuần qua tăng 10 điểm, tương đương với mức tăng là 0,8%. Dầu khí và dược phẩm là hai nhóm ngành giảm điểm duy nhất trong tuần qua. Các nhóm ngành tăng mạnh là bán lẻ, hàng không và thép, nhờ kỳ vọng vào việc dần mở cửa nền kinh tế sau giai đoạn giãn cách kéo dài. Nói thêm một chút về các cái cổ phiếu dược phẩm ấy, thì các cổ phiếu dược phẩm đã tăng rất là mạnh trong một tuần trước đó nhưng lại giảm mạnh trong tuần vừa qua. Thì đây cũng chính là cái đặc điểm của dòng tiền đầu cơ ở thời điểm hiện tại, đến và đi đều rất là nhanh. Thanh khoản trong tuần qua thì nhìn chung là giảm và đặc biệt giảm mạnh trong các phiên cuối tuần. Tuy nhiên thì vẫn có nhiều ngành hút được dòng tiền với mức thanh khoản tăng như là thép, chứng khoán, ngân hàng hay là công nghệ thông tin. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến về lãi suất và tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại bán dòng cả 5 phiên liên tiếp với tổng giá trị bán dòng lên tới là 2.112 tỷ. Các mã bị bán dòng mạnh là Vinhome, SSI, VIX, Vinamilk và Masan. Trong khi đó các mã được mua dòng mạnh là MBB, Hoa Sen và Vietcombank.
Lãi suất và tỷ giá trong tuần qua không có nhiều biến động. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng 1 điểm cơ bản, còn lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 1 điểm cơ bản về mức là 0,64% và 0,78% một năm. Tỷ giá cũng tiếp tục giảm nhẹ 10 đồng về mức là 22.640 đồng và 22.870 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Về thông tin đáng chú ý tuần này thì chúng ta đều biết rằng ngày 15 tháng 9 sẽ là ngày cuối cùng trong đợt giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam. Các biện pháp phòng dịch tiếp theo sau ngày 15 chắc chắn sẽ là thông tin được rất nhiều nhà đầu tư quan tâm, đúng không ạ? Vâng, thì hiện tại một số tỉnh ở phía Nam thì đã công bố là dần kiểm soát được dịch rồi, và thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đã thực hiện giãn cách xã hội được khoảng 3 tháng hoặc hơn 3 tháng rồi, nên sức ép phải mở cửa nền kinh tế để người dân có việc làm hiện tại đang là rất là lớn. Nên chắc hẳn là trong tuần tới sẽ có một số nới lỏng nhất định ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam. Tuy nhiên thì nới lỏng đến mức nào thì chúng ta cùng chờ đợi xem, chứ bản thân chúng tôi hiện tại thì cũng không thể dự đoán được vấn đề này. Dạ vâng ạ. Ngoài ra thì còn có những thông tin nào mà nhà đầu tư cần phải chú ý trong tuần này không ạ, thưa anh? Vâng, thì trong tuần này hai quỹ ETF lớn nhất Việt Nam là FTSE và VNM sẽ tiến hành tái cơ cấu danh mục. Do đó thì cái giá trị giao dịch vào ngày thứ 6 tuần này và đặc biệt là trong phiên ATC sẽ là rất là lớn. Hiện tại thì quỹ FTSE đã công bố là sẽ thêm mới vào cổ phiếu là Khang Điền và VCI. Bên cạnh đó thì ngày thứ 5 tới sẽ là ngày đáo hạn hợp đồng phái sinh, và nhà đầu tư cũng nên chú ý bởi vì thị trường thông thường có thể sẽ có những biến động rất là mạnh, đặc biệt là vào trong phiên ATC của các cái ngày mà đáo hạn phái sinh. Dạ vâng, vậy anh Hoàng có những nhận định gì về thị trường chứng khoán trong tuần tới không ạ? Thực sự thì thị trường chứng khoán hiện tại đang rất là khó đoán định, nên trong tuần này thì chúng tôi không đưa ra nhiều nhận định cho thị trường nữa. Tuy nhiên thì thị trường chứng khoán hiện tại đang hàm chứa 3 rủi ro theo đánh giá của chúng tôi. Thứ nhất là lợi nhuận trong quý 3 gần như là chắc chắn sẽ giảm do tác động của Covid kéo dài và giãn cách xã hội kéo dài ở rất nhiều tỉnh, thành phố. Và thứ hai là thị trường chứng khoán Mỹ trong tuần trước thì cũng giảm điểm. Và thứ ba là định giá của thị trường chứng khoán với mức PE hiện tại là khoảng tầm 16,5 lần. Tất nhiên là mức này thì không có đắt, tuy nhiên thì cũng hoàn toàn không rẻ trong bối cảnh là lợi nhuận đang được kỳ vọng sẽ suy giảm trong quý 3. Tuy nhiên thì dòng tiền vào thị trường chứng khoán hiện tại đang rất là mạnh. Bản thân mình cũng tham gia thị trường chứng khoán rất là nhiều năm rồi, và đây là lần đầu tiên mà mình thấy có một cái dòng tiền nó mạnh đến như vậy tham gia vào thị trường chứng khoán. Dòng tiền thì liên tục luân chuyển qua các nhóm ngành để tìm kiếm lợi nhuận, ví dụ như là phân bón, cảng biển, logistics hay là dược phẩm. Khi mà các nhóm ngành này phân phối thì dòng tiền lại tìm đến các nhóm ngành khác, ví dụ như là chứng khoán hay là ngân hàng trong tuần qua. Cho nên thực sự là với cái dòng tiền mạnh như hiện tại thì việc nhận định thị trường hiện tại đang rất là khó khăn. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.